it's the time for the defining moment of DIFF 2026 Grand Finale. Chúng tôi xin được mời đại diện hai đội pháo hoa xuất sắc nhất sẽ cùng bước lên sân khấu. And now please welcome the representatives of our two finalists to the stage. Master Pyrotechnia đến từ Bồ Đào Nha. Master Pyrotechnia from Portugal. Và Chelsea Yamaha Art Display đến từ Trung Quốc. And from China, Chelsea Yamaha Art Display. Kính thưa quý vị, đây là hai đại diện của hai cường quốc pháo hoa trên thế giới. Họ đã tăng lên hết mình với những màn trình diễn cao độ chính xác tuyệt vời, cùng tư duy nghệ thuật không giới hạn. Two representatives from the world's fireworks superpowers. They have given their absolute best, delivering performances of incredible precision and boundless artistic vision. Trước khi xin tên nhà vô địch DIFF 2026, chúng tôi xin công bố giải Quán Quân DIFF 2026 trị giá $20.000 cùng cúp Quán Quân. Before the results, let's take a look at the prizes. For the champion, $20,000 and the champion trophy. Giải Á Quân DIFF 2026 là $10.000 cùng cúp Á Quân. And the runner-up team will receive $10,000 and the runner-up trophy. Ngay bây giờ, chúng tôi xin được công bố Quán Quân của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2026 sẽ là The champion of Da Nang International Fireworks Festival 2026 is